Như trên tiêu đề, trong video này chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về hai trường phái tư tưởng Nho gia và Pháp gia. Những triết lý và tư tưởng này nở rộ vào thời kỳ Xuân Thu và Chiến quốc. Đây cũng được coi là thời kỳ hoàng kim của triết học Trung Hoa, vì có rất nhiều hệ thống triết lý và tư tưởng được phát triển như Nho gia, Pháp gia, Đạo gia, Mật gia và còn nhiều hệ tư tưởng khác nữa. Nhưng trong đó chúng ta chỉ tìm hiểu về Nho gia và Pháp gia. Bởi vì trong các triều đại sau đó các nhà cai trị chỉ đa phần áp dụng hai hệ tư tưởng này trong việc trị nước. Và cũng để những phần sau, khi có nhắc tới nó thì các bạn cũng phần nào hiểu được bản chất của hai hệ thống tư tưởng này. Về cốt lõi, tuy hai tư tưởng này có sự khác nhau nhưng nó lại bổ sung cho nhau. Trong khi theo tư tưởng Nho gia dùng nhân để trị nước, thì Pháp gia lại dùng hình phạt để trị nước. Đầu tiên chúng ta hãy cùng đi tìm hiểu về khái niệm và nguồn gốc của Nho gia và Pháp gia. Nho gia, Nho giáo hay còn gọi là đạo Nho, đó là một hệ thống đạo đức, triết học xã hội do Khổng Tử đề xướng, và sau đó nó được các môn đồ của ông phát triển với mục đích xây dựng một xã hội hài hòa, trong đó con người biết ứng xử theo lẽ phải và đạo đức. Cốt lõi của hệ tư tưởng Nho gia đó là nhân và lễ, trong đó nhân là nội hàm, còn lễ là hình thức. Song song với đạo gia, hai trường phái tư tưởng này đã ảnh hưởng rất lớn đến nền tảng văn hóa Trung Hoa, và sau đó những trường phái tư tưởng này đã lan rộng và phát triển ở các nước lân cận khác như Nhật Bản, Triều Tiên và Việt Nam. Về nguồn gốc, Nho gia được hình thành từ thời Tây Chu, đặc biệt với sự đóng góp của Chu Công Đán. Thời này chỉ có quan học mà không có thầy tư nhân. Đến thời Xuân Thu, xã hội loạn lạc, có một người tên là Khổng Tử đã đứng ra phát triển tư tưởng của Chu Công. Khổng Tử đã mở phong trào tư nhân dạy học, tư nhân sáng tác và tích cực truyền bá các tư tưởng đó. Chính vì thế mà người đời sau coi Khổng Tử là người sáng lập ra Nho gia. Chẳng những ông đã thành tôn sư của Nho gia, mà ông còn là người mở ra một kỷ nguyên mới về giáo dục và học thuật cho nước Trung Hoa. Tư tưởng Nho giáo của Khổng Tử ủng hộ chính trị nhân đức, phản đối chính trị hà khắc, đề cao lòng nhân ái, nhấn mạnh yếu tố con người. Nó giúp con người sống hài hòa và hợp tác với nhau. Vì vậy mà nó có tác động to lớn cho quá trình xây dựng và phát triển sản xuất. Còn đối với chính phủ, ông tin rằng hệ thống nhà nước muốn có hiệu quả thì vua phải ra vua và tôi phải ra tôi. Hơn nữa, ông cho rằng một vị vua phải có đạo đức để có thể cai trị một cách đúng đắn. Đối với Khổng Tử, các chức năng của chính phủ và tầng lớp xã hội cần phải được duy trì bởi những giá trị đạo đức. Về tính hiệu quả, chủ trương dùng nhân đức để cai trị của Khổng Tử rất có ích cho việc củng cố xã hội mới. Nó có tác dụng thúc đẩy những cải cách trong xã hội phong kiến thời đó. Thật Nho gia tốt vậy, nếu áp dụng triệt để nó vào quốc gia, gia đình, cá nhân thì sẽ trông như thế nào? Một ví dụ dễ thấy nhất trong giai đoạn chiến quốc, giả sử khi các nước đều áp dụng và thấm nhuần tư tưởng Nho giáo từ vua đến dân, như vậy mọi nước sẽ dùng nhân nghĩa và lễ nghi để đối đãi với nhau. Mọi mâu thuẫn đều giải quyết dựa trên giá trị đạo đức, thì có lẽ chiến tranh giữa các nước sẽ không xảy ra. Nhưng thật đáng tiếc, chiến tranh vẫn xảy ra và sự tàn khốc ngày càng tăng lên theo thời gian. Dựa vào hiện trạng đó, mà nhiều nhà tư tưởng đã có những suy nghĩ khác với tư tưởng của Nho giáo là không phải bản tính của con người lúc ban đầu là thiện như trong Nho giáo, mà bản tính con người sinh ra vốn dĩ là ác, và nếu như con người cứ phát triển theo bản tính ác, thì mối quan hệ giữa người và người sẽ phát sinh ra tranh đấu và tạo nên một xã hội hỗn loạn. Do đó phải cần đến quá trình bồi dưỡng, giáo dục của Nho giáo. Và nếu không thể dùng đức và lễ thay đổi được bản tính đó, thì cách tốt nhất để giữ trật tự xã hội là áp đặt kỷ luật từ trên xuống dưới và tăng cường pháp luật một cách chặt chẽ. Đây cũng chính là khái niệm của Pháp gia. Pháp đây là chỉ pháp luật, chánh lệnh. Theo học giả nổi tiếng là Hàn Phi, thuộc trường phái Pháp gia đã nêu ra 3 quy tắc để cai trị các thần dân của mình như sau. Thứ nhất, pháp trong luật pháp phải được trình bày rõ ràng và thông báo rộng rãi cho công chúng. Tất cả thần dân của nhà cai trị đều bình đẳng trước pháp luật. Luật pháp phải thưởng cho những người tuân phục và trừng phạt những người bất tuân. Thứ hai là thuật trong bí thuật, những thủ đoạn đặc biệt và bí mật được vị vua cai trị dùng để đảm bảo rằng những quan lại khác không thể chiếm quyền kiểm soát quốc gia. Thứ ba là thế trong thế trị, tính chính thống, quyền lực và uy tín. Trong điều thứ ba, hai từ uy tín rất khó để thực hiện và dễ bị phá vỡ nhất. Nó buộc phải áp dụng đối với bất kỳ ai, ở bất kỳ địa vị nào phạm phải, dù là sự vi phạm nhỏ nhất thì đều phải bị trị tội theo pháp luật. Với sự kết hợp của pháp, thuật, thế trong phép trị nước, cùng với việc thưởng phạt nghiêm minh, thì nó được coi là một công cụ giúp nhà cầm quyền quản lý tốt xã hội trong thời kỳ chiến tranh, loạn lạc.
Khi mà học thuyết nhân trị của Khổng Tử không thể giúp Trung Hoa thống nhất đất nước, thì pháp trị sẽ là vũ khí hiệu quả để thiết lập lại chế độ trung ương tập quyền và chấm dứt cục diện phân tranh. Về sự hình thành của hệ tư tưởng pháp gia này, có nhiều thuyết nói khởi điểm của pháp gia là từ một chính trị gia, nhà tư tưởng quan trọng. Nhưng hệ tư tưởng này được biết đến rộng rãi nhất là vào cuối thế kỷ thứ 5 trước công nguyên, do một nhà tư tưởng, cũng là tướng quốc của nước Ngụy, đó là Lý Khôi. Khi những bộ pháp điển do ông lập ra được áp dụng vào nước Ngụy, thì nước Ngụy đã cường thịnh hẳn lên và trở thành bá chủ đầu tiên trong những thập kỷ đầu thời chiến quốc. Sau khi Lý Khôi mất, thì một người khác có tên là Thương Ngưỡng. Khi tìm đường lập nghiệp ở Tần, Thương Ngưỡng đã mang theo một bản sao của bộ pháp kinh do Lý Khôi viết ra, mà cuối cùng đã được chuyển thể và trở thành bộ luật của nước Tần. Kết quả sau khi áp đặt những biến pháp và cùng với một vài cải cách trong đó thì nước Tần đã trở nên lớn mạnh, và nó cũng mở đường cho việc thống nhất Trung Hoa của Tần Thủy Hoàng sau này. Nhờ vào những thành công đó mà ông đã trở thành một đại biểu xuất sắc cho tư tưởng pháp gia. Ngoài ra, tư tưởng pháp trị trong bộ pháp kinh của Lý Khôi cũng ảnh hưởng rất lớn đến một học giả nổi tiếng khác là Hàn Phi. Hàn Phi hoạt động vào giai đoạn cuối thời chiến quốc. Do hoạt động sau những nhà tư tưởng trên, nên những học thuyết về pháp gia của ông cũng trở nên hoàn thiện hơn. Những hạn chế của Nho gia và pháp gia với xã hội. Đối với Nho gia, nó là dây kiềm chế suy nghĩ và hành động để con người tuân theo đạo đức. Nhưng khi bị lạm dụng thì nó trở nên cứng nhắc theo một khuôn phép cũ, dẫn tới tư duy mang tính bảo thủ, tiêu cực. Chính mặt hạn chế này của Nho giáo đã để lại tàn dư cho đến tận ngày nay. Ngoài ra, nó cũng sẽ gây ra sự kìm hãm tự do nhân cách, hạn chế sáng kiến mới của con người, làm cho con người luôn ở trạng thái nhu thuận, chỉ biết thuật lại mà không sáng tác gì thêm. Không những thế, những nhà Nho giáo cũng thường thích đem những điều tốt đẹp của người xưa ra làm chuẩn mực cho đời nay noi theo. Vì vậy khi xử lý các vấn đề mới chưa từng có trong lịch sử, giới nho sĩ thường hay lúng túng, dẫn đến tư duy hạn hẹp, tầm nhìn ngắn và hạn chế trên nhiều phương diện. Còn với pháp gia, cũng giống với Nho gia, nếu bị lạm dụng, áp dụng nó một cách độc đoán, hà khắc, dùng uy quá nhiều sẽ dẫn đến mất lòng dân và sự thù hằn của các quý tộc. Hậu quả của nó mà ta có thể thấy rõ nhất là vào năm 209 trước công nguyên, với những điều luật được cho là tàn bạo của nhà Tần, nó đã khiến cho giới quý tộc và người dân oán hận. Cuối cùng ít năm sau đó nhà Tần cũng bị lật đổ bởi hai nhóm này. So với Nho gia, thì việc lạm dụng pháp trị sẽ dẫn đến hậu quả bi thảm hơn nhiều. Tóm lại, từ những mặt tích cực ta có thể thấy được rằng Nho gia và pháp gia là không thể thiếu trong xã hội. Cả hai đều có một mục đích chung là giúp cho xã hội hoàn thiện, ổn định và thái bình. Còn về mặt hạn chế của những hệ tư tưởng này, thì người cai trị cần phải biết cách dung hòa hai tư tưởng này lại với nhau. Nếu chỉ coi trọng một bên hoặc bị lạm dụng thì rất khó để duy trì một đất nước cường thịnh. Đôi khi những trường phái tư tưởng này còn có thể gây ra tác dụng ngược với chính người áp dụng lên nó, mà hậu quả ta cũng đã thấy được như trên.